Xin chào mọi người, mình tên là Tấn Khang. Hôm nay mình sẽ đọc Đông y trị liệu ca thuốc nam vị thuốc thông dụng. Con đàn hát đó con. Lời nói đầu có thể nói nhờ sự ưu đãi của thiên nhiên nên ở Việt Nam chúng ta tồn tại rất nhiều loại ca tươi tốt và hữu dụng không những cho môi trường mà cả cho con người. Trong số đó không thể không kể đến cây thuốc nam sử. Tồn trong số đó không tại của chúng đã mang đến một tiềm năng rất to lớn trong việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho con người. Thật vậy, trên thực tế đã có rất nhiều lương y ứng dụng công dụng và lợi ích của những cây thuốc nam vào việc chữa bệnh cho con người, và hiệu quả đạt được rất đáng kể. Không những thế, trong dân gian còn tồn tại rất nhiều bài thuốc hay được bào chế từ chính những cây thuốc tồn tại ngay ở xung quanh nơi chúng ta đang sinh sống, mà vì một lý do nào đó chúng ta chưa nhận biết ra chúng. Quyển sách này sẽ cho bạn thấy rõ xung quanh chúng ta có những loại cây nào mà hàng ngày chúng ta thường gặp thấy thường dùng làm thức ăn, nhưng không biết rằng đó cũng là một cây thuốc có tác dụng chữa bệnh cho chúng ta. Quan trọng hơn, sách chỉ ra một số vị thuốc nam cụ thể để chữa các bệnh thông dụng như cúm, ho, giải độc, tiêu đờm, tiêu chảy, ăn thai, và hướng dẫn cách thức bào chế những bài thuốc hay để tránh sự tương kỳ và mang lại kết quả tốt nhất cho việc chữa bệnh. Hy vọng sách sẽ là một cẩm nang hữu ích cho bạn trong việc tìm hiểu và ứng dụng những cây thuốc để tìm quan ta. Rồi tiếp theo nha. Đông y trị liệu cây thuốc nam và vị thuốc tiểu sự tuệ tĩnh thiền sự 1623 1713 thường được gọi tắt là tuệ tĩnh, hệ tĩnh, cẩm giàn phụ, tường hồng, nay là Tĩnh Hải Dương, được phong là ổng tổ ngàn được Việt Nam và là người mở đầu cho nên y dược cổ truyền Việt Nam. Các bộ tư y như của ông không chỉ có ý trong lịch học mà cả trong lịch sử văn học Việt Nam nhiều thế kỷ qua. Tuệ tĩnh được tôn là vị thánh thuốc nam tại Hải Dương, còn
Yên Trung nay là chùa Giàm, xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Giàng, có tượng Tuệ Tĩnh tiểu sự. Nếu những kết quả nhiều nghiên cứu văn học, ngôn ngữ học Việt Nam sau này không đưa thêm bằng chứng gì với kỳ truyền thuyết địa phương và những công trình nghiên cứu chuyên môn khác cho phép khẳng định Tuệ Tĩnh là một nhân vật đời Trần. Ông tên là Nguyễn Bá Tĩnh, biết hiểu là tráng tử vô dật, quê ở làng Sư Tổng, Văn Thái, huyện Cẩm Giàng, Phù học Thông Nảy là thôn Nguyễn Phủ, xã Cẩm Vũ, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương. Một cô cha mẹ từ lúc 6 tuổi, Nguyễn Bá Tĩnh được các nhà sư chùa Hải Triều và Chúa Giao Thủy nuôi cho ăn học. Năm 22 tuổi, ông đậu Thái học sinh dưới triều vua Trần Vũ Tông, nhưng không ra làm quan mà ở lại chùa đi tu lấy pháp, hiệu là Tuệ Tĩnh. Nhưng ngày đi tu cũng là những ngày ông truyện trong thuốc, làm thuốc chữa bệnh người, cứu người. Đông y Tiểu năm tuổi, 1385, Tuệ Tĩnh bị đưa đi cống cho triều đình nhà Minh. Sang Trung Quốc, ông vẫn là thuốc nổi tiếng, được vua Minh phong là đại y thiền sư. Mất ở đó không rõ năm nào, biên văn chỉ ở làng Nghĩa Phú do Nguyễn Danh Nho soạn năm 1697, cùng tác tư liệu khác ở địa phương đều ghi như gọi công trình y dược. Những năm ở trong nước, Tuệ Tĩnh đã chăm chú nghề thuốc, trồng co thuốc, sư tầm kinh nghiệm chữa bệnh cho dân gian, huấn luyện y học cho các tăng đồ. Ông đã tổng hợp y dược hiểu chia là 10 khoan, đặc biệt ông có bộ hồng nghĩa giác tư 500 vị thuốc Nam Việt bằng thơ nôm, đường luật và bài phú rất hiếm. Nếu quả thực đó là tác phẩm của Tuệ Tĩnh thì chúng không chỉ giá trị trong y học mà còn là tác phẩm quan trọng trong lịch sử văn, bởi vì đây là các tác phẩm ở thời kỳ đầu của văn học chữ nôm từ bao đời nay. Thời
một quan điểm y học lập tự chủ sát với thực tế Việt Nam. Câu nói của ông Nam Dược Trị Nam Nhân thể hiện quan điểm đài bệnh chứng về mối quan hệ mật thiết giữa con người với môi trường sống xung quanh. Quan điểm ấy dần dắt ông lên ngôi vị cao nhất của nền y học cổ truyền Việt Nam. Ông Thánh Thuốc Nam trong trước tác của mình trong không rập ruột theo các trước tác của các đời nước ông không đưa kim mật thủy họa khổ lên đầu mà xếp các cây cỏ trước tiên. Ông cũng phê phát tư tưởng dị toan của những người chỉ tin vào phù chú mà ông tin thuốc. Ông đã nêu ra nhiều phương pháp khác nhau để chữa bệnh như trầm chích chườm bóp xoa ăn uống hơ xong. Tuệ tỉnh đã không dừng lại ở vị trí một thầy thuốc chữa bệnh. Ông còn sự mình truyền bá phương pháp vệ sinh tổ chức cho biết. Trong 30 năm hoạt động ở nông thôn, Tuệ tỉnh đã xây dựng 24 ngôi chùa, ít các chùa này thành y xã chữa bệnh. Ông tập hợp nhiều y ác 182 chữa bệnh được chữa bằng 3.873 phương thuốc. Ông cũng luôn nhắc nhở mọi người chú ý nguyên nhân gây bệnh, biết pháp phòng bệnh tích cực. Tuệ tỉnh nhấn mạnh tác dụng việc rèn luyện thân thể và sinh hoạt điều độ. Ông nếu phương pháp dưỡng sinh tóm tắt trong 14 chữ bế tinh dưỡng khí tồn thần. Tuệ tịnh thanh tâm quả dục chủ chân luyện hình. Tuệ tĩnh còn tập hợp những bài thuốc chữa bệnh cho tác xúc. Cho thể nói ông đã góp phần đặt cơ sở cho ngành thú y dân tộc của Việt Nam. Phần mở đầu đại cưới một số bệnh thông thường. Bệnh cảm lạnh là một bệnh nhiễm cảm lạnh là một bệnh nhiễm trùng đường hô hấp trên có hơn 200 khác nhau có thể gây ra cảm
lạnh với những triệu chứng khác nhau. Dầu triệu và triệu chứng. Triệu chứng thường xuất hiện khoảng 1 ngày 3 ngày sau khi tiết. Triệu chứng sốt với và bao gồm ngạt mũi hoặc chảy nước mũi, họng, ngứa và đau ho, đau người hoặc đau đầu nhẹ, hằng hắn hơn, chảy nước mắt, sốt nhẹ, mệt mỏi nhẹ. Nguyên đông y trị liệu. Nguyên nhân mặc dù có hơn 200 có thể gây ra triệu chứng cảm lạnh xâm là thủ phạm hay gặp nhất và rất dễ điều trị. Trong có thuốc chữa bệnh khỏi cảm lạnh kháng sinh không có tác dụng chống lại virus gây bệnh. Các thuốc không kê đơn dùng để chữa cảm lạnh không chữa khỏi bệnh, cũng như không làm cho bệnh nhanh khỏi hơn. Dưới đây là những ưu và nhược điểm của một số loại thuốc hay dùng để điều trị cảm lạnh. Thuốc giảm đau. Các thuốc giảm đau không kê đơn như thường được sử dụng để điều trị sốt và đau đầu khi bị cảm lạnh, cần nhớ rằng có thể gây tổn thương gan nhất là khi dùng ở liều cao kéo dài. Không dùng cho trẻ em vì thuốc có thể gây ra hội chứng REN, một bệnh hiểm gặp nhưng có thể gây tử vong. Thuốc xịt mũi để giảm sung huyết mũi, nhưng thuốc này không nên dùng kéo dài vì có thể gây viêm niêm mạc mũi. Thuốc nên dùng mạc tính siro ho. Các loại siro ho không thể có tác dụng điều trị nguyên nhân gây ho. Trong cảm lạnh, một số loại chữa những thành phần giảm ho nhưng với lượng quá ít nên không đủ tác dụng hoặc có thể gây hại cho trẻ. Trung tâm phòng chống bệnh dịch Mỹ khuyên không nên dùng siro ho cho trẻ dưới 2 tuổi ho do cảm lạnh thường kéo dài ít nhất là 2-3 tuần. Nếu ho kéo dài hơn, cần cho trẻ đi khám là 2-3 tuần. Nếu cho ho kéo dài lâu hơn, cần cho trẻ đi khám bác sĩ. Các biện pháp tự chăm sóc khi bị cảm lạnh gồm uống nhiều nước, nghỉ ngơi đầy đủ, giữ cho phòng ở luôn ấm và ẩm. Đông y trị liệu xúc họng nhiều lần trong ngày, bắt nước muối
âm hoặc uống nước chanh, âm pha với nước mật ong để làm gì chỗ phong nhỏ mũi bằng nước muối sinh lý để làm giảm sung huyết mũi. Rồi bây giờ mình sẽ đọc bài câu chuyện này nha các bạn. Bye bye.